bạn có hỏi xanh trong quá trình sử dụng mẫu hình dao găm mà giá chạm các vùng kỹ thuật thì chúng ta có nên giao dịch hay không? Câu trả lời là có, nhưng chúng ta sẽ có những cái lưu ý cần phải nhớ khi sử dụng mẫu hình dao găm mà giá chạm những vùng kỹ thuật. Lấy ví dụ như trong mẫu hình của cặp EURNZD này, bạn có thể nhìn thấy ngay là một mẫu hình dao găm xảy ra, và chúng ta sẽ xét lần lượt các điều kiện như sau. Các bạn hãy lưu ý và Xanh sẽ ghi ở trên màn hình để bạn có thể nhớ. Điều kiện thứ nhất là đỉnh, được chưa? Đỉnh hoặc đáy. Ở trong mẫu hình này thì các vị trí đỉnh và đáy đều rõ ràng, mạnh mẽ và xảy ra gần đây. Đây là 3 điều kiện cơ bản để chúng ta thẩm định mẫu hình được tạo ra đẹp, chuẩn và có thể tạo ra lợi nhuận cao. Vậy thì trong mẫu hình này thì vùng đỉnh này các bạn có thể nhìn thấy các cây nến thân dài xuất hiện, được chưa? Và nến thân dài chỉ thị cho lực mạnh. Ngoài ra giá di chuyển hình chữ V, nghĩa là nó di chuyển theo một khu vực rõ ràng, rất rõ ràng cho chúng ta có thể quan sát và các trader ngoài kia có thể quan sát thấy. Tiếp theo nữa là mẫu hình này xảy ra gần đây. Nếu các bạn kéo lùi về sau có nhiều vùng đỉnh, ví dụ như Xanh kéo ở đây cũng có thêm một vùng đỉnh nữa. Tuy nhiên Xanh sẽ ưu tiên chọn các vùng đỉnh rõ ràng, mạnh mẽ và xảy ra gần đây. Chúng ta sẽ giảm đi những cái mẫu hình nào mà nó xảy ra từ quá xa hoặc là nó không đủ các tiêu chí mà chúng ta tìm kiếm, chúng ta sẽ bỏ qua các bạn nha. Rồi tiếp tục cái tiêu chí thứ hai mà các bạn sẽ cần nhớ đó là cái vùng cản hẹp. Vùng cản hẹp là một vùng cản nó sẽ nối qua hai điểm. Điểm thứ nhất, các bạn phải tìm được một vị trí, đó là giá đóng cửa, và điểm thứ hai bạn phải chọn được một vị trí là giá cao nhất trong trường hợp chúng ta tìm các vị trí đỉnh, được chưa? Vùng cản hẹp này càng hẹp càng tốt, và khi mà sử dụng thì phải quan sát cả ở trên khung thời gian, xác nhận là khung thời gian H4 để đảm bảo rằng là chúng ta vẽ ra một vùng cản nó không bị sai lệch quá nhiều. Thì trong trường hợp này nếu ta sử dụng trên khung thời gian H1 thì ta sẽ có đường cản màu đen, còn ở trên khung thời gian H4 thì chúng ta sẽ có một cái đường cản nó sẽ thay đổi màu đi. Đây, Xanh sẽ chỉ với bạn ha. Đó, đường cản này sẽ là màu đỏ. Vậy thì ta chọn đường màu đen hay màu đỏ thì tùy vào khung thời gian mà bạn quan sát và tùy vào độ lớn của thị trường. Ví dụ như các cặp như là Euro, GU chẳng hạn, hay là những cặp tiền chính là những cặp mà thanh khoản lớn, thị trường lớn, chúng ta có thể chọn ở khung thời gian H màu. Nhưng với các cặp tiền chéo, các cặp tiền ít thanh khoản thì chúng ta nên ưu tiên chọn trên H4 để đảm bảo rằng chúng ta sẽ chính xác trong mẫu hình và cả tín hiệu. Rồi, và điều kiện thứ ba mà các bạn cần phải nhớ nha, cần phải nhớ, đây cũng là một điều kiện mà các bạn hay bỏ qua, được chưa? Một cái điều kiện này các bạn hay bỏ qua, đó là trong quá trình giá di chuyển, giá tạo ra những chiếc hộp như này, được chưa? Thì nó phải đi đủ nấy, đi đủ nấy. Như thế nào gọi là đủ nấy? Đi đủ nấy nghĩa là giá di chuyển ở trong hộp này phải di chuyển được từ 3 đến 5 nấy, tránh những cây nấy mới vừa đi lên và quay xuống ngay. Thì thành ra là chúng ta đang ở những vị trí mà không rõ về tín hiệu, hoặc là chúng ta đang chờ đợi đám đông tham gia vào thị trường nhưng họ tham gia không kịp thì sao? Này là Xanh khuyến khích các bạn tìm những cái hộp này nó đi được là ít nhất từ 3 đến 5 nến trở lên, chứ còn kém hơn thì thường là nó sẽ không hiệu quả. Ví dụ như trong mẫu hình này, một cây nến màu xanh đi lên và sau đó nó có một cây doji và cái tiếp theo nó đi xuống, thì chỉ có 1 đến 2 cây nến làm chúng ta không tìm được các tín hiệu mạnh mẽ, rõ ràng và đáng tin cậy. Đám đông cũng không dám chắc là họ sẽ vào lệnh. Nên việc của chúng ta là khi tìm kiếm các mẫu hình phải nhớ là giúp Xanh tìm các cây nến thân dài ở trong hộp. Nhớ giúp Xanh cái từ khóa này là nó xuất hiện từ 3 đến 5 cây nến. Nhưng ở đây có một lưu ý quan trọng, đó là những cây nến thân dài, được chưa? Những cây nến thân dài, bởi vì những cây nến thân dài thể hiện số lượng lệnh được đặt vào trong thị trường, và số lượng lệnh sẽ thể hiện là số lượng đám đông ngoài kia có đủ lớn hay không, thị trường có đủ hấp dẫn để nhà cái có thể tham gia và bạc long hay không. Rồi, và để chúng ta đã có được một số cái tiêu chí cơ bản mà các bạn cần phải nhớ, và trong quá trình sử dụng thì chúng ta sẽ thường xuyên bắt gặp những mẫu hình nó vừa đi đúng theo kỹ thuật, nó vừa đi đúng theo mô hình của Xanh. Vậy thì chúng ta sử dụng các mẫu hình như thế nào cho hợp lý? Ở đây các bạn có thể quan sát là mẫu hình nó chạm một cái vùng đỉnh cũ từ khá xa, và nếu mà chúng ta quan sát kỹ thì các vùng đỉnh này thì ở đây nó đều tạo ra những cái rau nến và những cây nến thân dài. Các bạn nhớ là có nến thân dài và có cả những cái rau nến hướng xuống. Đó, thì các vị trí đỉnh này thì có sự tương đồng và giống nhau,
nên không thể nào loại bỏ được cái trường hợp là giá chạm đỉnh theo kỹ thuật giảm xuống. Vậy thì nếu mà trong cái mẫu hình nó bị đan xen giữa hai phương pháp là phân tích kỹ thuật và phương pháp phân tích tâm lý, mà trong cái trường phái phân tích tâm lý đó thì có cái phương pháp dao găm mà Sanh chỉ các bạn ha, thì chúng ta sử dụng như thế nào để cho nó hiệu quả thì Sanh chỉ các bạn như sau. Trong quá trình các bạn sử dụng thì các bạn cứ ưu tiên cái mẫu hình của Sanh thì nó vẫn hiệu quả nha, nhưng chúng ta sẽ chú ý đến các vùng kỹ thuật để chúng ta né. Tại vì sao? Bởi vì giá chạm một vùng đỉnh, ở đây các bạn nhớ cái từ khóa đỉnh này là đỉnh kỹ thuật ha. Đó. Tại sao Sanh lại gọi kỹ thuật? Bởi vì kỹ thuật là những gì bạn sẽ được nhìn thấy và được biểu diễn trên đồ thị, được chưa? Còn tâm lý là những gì mà chúng ta không nhìn thấy được rõ ràng ở trên đồ thị, nó không thể hiện qua những cái cây nến hay là những cái chuỗi sóng, được chưa? Mà tâm lý ở đây nó thể hiện qua cái gì? Nó thể hiện qua lực, được chưa? Nó thể hiện qua sự FOMO của đám đông, và chính chúng ta là người tham gia vào thị trường thì chúng ta sẽ cảm nhận được hai cái trường phái này có vẻ là được phân tích kỹ thuật nó sẽ dễ hơn, còn phân tích tâm lý thì nó sẽ hơi trừu tượng và khó tiếp cận cho các bạn mới. Nhưng không sao cả, thì trong quá trình các bạn sử dụng các bạn cứ nhớ này, khi nó xuất hiện các vị trí đỉnh này thì người ta rất là dễ dàng bán theo trường phái phân tích kỹ thuật, bắt đỉnh bắt đáy nó rất là dễ, và chúng ta sẽ nhìn thấy nó rất là dễ dàng trên đồ thị, các trader sẽ nhảy vào họ bán. Nhưng không sao cả, nếu giá đi theo cái mẫu hình mà Sanh chỉ các bạn, nó đi theo mẫu hình mà Sanh chỉ các bạn, đó là mẫu hình dao găm, thì chúng ta sẽ sử dụng cái phương pháp của Sanh để vào thị trường để giao dịch, và tùy vào cái khung thời gian bạn nhìn thấy tín hiệu thì chúng ta sẽ vào lệnh ở khung thời gian đó ha. Ở trong mẫu hình này thì Sanh sẽ chỉ cho bạn, chúng ta sẽ bắt đầu quan sát là trong quá trình giá di chuyển, trong quá trình giá di chuyển đi lên đi xuống thì cây nến tín hiệu và cây nến xác nhận thì có phải là nến thân dài không. Ở đây nến tín hiệu và nến xác nhận đi qua vùng cản đều là nến đỏ thân dài, được chưa? Đều nến đỏ thân dài và tín hiệu là đáng tin cậy. Nhưng trong quá trình mình mua bán thì mình chú ý giúp Sanh này, mình chú ý giúp Sanh để Sanh zoom lên trên những cái biểu đồ nó nhỏ nhỏ hơn một chút trên những khung thời gian nhỏ để bạn thể nhìn rõ hơn về cây nến. Thì trong quá trình chúng ta sử dụng thì chúng ta phải nhớ này, nếu giá nó di chuyển nó chạm những cái đường trend, chẳng hạn như ở đây chúng ta sẽ có một cái đường trend line nho nhỏ này thôi, những cái vị trí kỹ thuật thì chúng ta phải cẩn trọng, chúng ta phải né ở các vị trí ha. Mà làm thế nào để né? Đó, bạn thấy chỗ này không? Giá nó chạm ở đáy nó bật lên, chạm đáy bật lên, hoặc chạm trend nó bật lên. Đó, thì chúng ta né như thế nào? Thì Sanh chỉ các bạn như sau. Trong quá trình chúng ta mua bán thì đặt SL và TP thì giống như là phương pháp mà Sanh đã chỉ cho bạn, đó là phương pháp dao găm. Nhưng chúng ta sẽ có thêm một cái lưu ý như sau, đó là thay vì chúng ta chờ chốt là toàn phần ở vùng TP thì chúng ta sẽ chốt là từng phần, và chốt là từng phần theo những vùng kỹ thuật. Thì giả sử như ở đây thì giá nó chạm cái vùng kỹ thuật đi, chạm cái vùng kỹ thuật thì chúng ta sẽ chốt 40 đến 60% khối lượng đang mở trên thị trường, được chưa? Và chúng ta giữ 40% còn lại 40% còn lại chờ đến vùng TP. Thì nếu mà các bạn sử dụng cái mẫu hình của Sanh thì hôm nay nó về TP hết rồi. Đó, các bạn đo cái này ha. Chúng ta nhớ là đo cái này thân dài này, đặt xuống bên dưới này thì giá nó đã về tới vùng TP rồi, nó về tới cái vùng mà chúng ta chốt lại và chúng ta sẽ thoát ra khỏi thị trường. Cái mẫu hình này là một mẫu hình tiêu chuẩn cho phương pháp của Sanh, mà các bạn sẽ nhìn thấy là trong quá trình giá di chuyển thì sẽ luôn luôn gặp những cái vùng hỗ trợ những cái vùng đỉnh đáy cũ. Ví dụ như chúng ta sẽ nhìn ở đây, ở đây là đỉnh này, đúng không? Hai cái vùng đỉnh hình chữ V này thì nó cũng ngay lập tức bật lên đúng không ạ? Thì những cái vị trí này thì giá nó cũng có những cái phản ứng kỹ thuật, thì chúng ta nhớ là chúng ta sẽ sử dụng nửa này nửa kia, hay nói đơn giản hơn là chúng ta chốt là một nửa theo phương pháp của Sanh và chốt là một nửa theo phương pháp kỹ thuật truyền thống. Nếu các bạn sell ở đỉnh chẳng hạn, thì giả sử những người sell đỉnh thì họ cũng sẽ chốt lại ở các vùng hỗ trợ kỹ thuật, những cái vùng trendline, thì chúng ta cũng làm y chang như vậy. Và chúng ta sẽ chừa ra một nửa ha. Các bạn nhớ là chúng ta sẽ chừa ra một nửa để chúng ta chốt lại theo phương pháp của Sanh. Đó là cách mà các bạn sẽ áp dụng trong những mẫu hình mà giá vừa có phương pháp phân tích kỹ thuật truyền thống mà có cái hợp cả là phân tích tâm lý như Sanh đã chỉ các bạn. Rồi, nếu các bạn quan sát kỹ hơn thì trong cái kèo này các bạn lại, sau khi các bạn chốt lại xong cái lệnh bán đúng không ạ, thì chúng ta lại nhìn thấy ở đây có hai cái đáy trên khung thời gian nhỏ, đáy thì chúng ta lại mua lên thì chúng ta lại ăn, đúng các bạn? Chúng ta mua lên thì chúng ta lại ăn thôi. Đó, nên mình vẽ này các bạn xem ha. Rồi, mình không lấy ở giá thấp nhất nha, mà thường là Sanh lấy cái nến màu đỏ chắc ăn. Còn bạn nào thích thì cứ lấy ở giá thấp nhất cũng được. Sau đó ta đặt lên phía trên thì ta sẽ chốt lại ở đây. Thì cái phương pháp này nó khá là dễ, đúng không?
Mà để vào được cái chỗ này thì các bạn sẽ cần như thế nào ạ? Các bạn nhớ là xin chỉ lại một lần nữa ha, không bảo là xanh cứ ngầu canh me ăn hay thị trường không có đó các bạn. Đây mình vẽ cái vùng cản này, các bạn nhớ này, từ khóa ra là cái vùng cản á, thì chỗ này là một vị trí đáy đúng không ạ? Đây là vị trí đáy rõ ràng không ạ? Rõ ràng, mạnh mẽ và gần đây. Bởi vì trong quá trình giá di chuyển bạn sẽ nhìn thấy các cây nến thân dài xuất hiện ở những vị trí đáy, những cây nến có lực nến đẩy lên mạnh xuất hiện ở đáy này thì rất là tốt. Và ta vẽ ở đây là giá đóng cửa, đây là giá thấp nhất, và ở đây là giá breakout. Thì cái vị trí breakout bạn thấy mà có cây nến thân dài liền, có cây nến thân dài màu xanh, được chưa? Nên chính vì thế ở ngay cây nến này kết thúc là mình vào ở cây nến này là chỉ trong vòng một cây nến mình chống lại luôn. Đó chính là cách để các bạn có thể là giao dịch và kiếm được lợi nhuận trên thị trường forex một cách an toàn, bền vững và có một cái hệ thống logic rõ ràng. Tiến Xanh xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại. Nếu bạn thấy những chia sẻ của Xanh là hay và hữu ích, hãy ủng hộ Xanh ra thêm những video mới bằng một nút like và subscribe của kênh YouTube. Nhấn vào nút hình quả chuông bên cạnh để mỗi khi Xanh ra những video mới thì bạn sẽ là người đầu tiên nhận được thông báo. Tiên Xanh xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.